Điện thoại Minh Trung chào mọi người. Mình sẽ tiếp tục sửa motor của tủ lạnh nhé. Mạng yếu vậy. Bố nào đây? Bố đang lấy chuẩn á? Hay bố lại nhớ cô nào ở trong đấy rồi, yêu cô nào trong đấy rồi, nên lấy chả thế. Đấy, vào điều trị mấy ngày yêu bố cô y tá nào trong đấy rồi thì bố mẹ. Thế bây giờ trên đấy là có mỗi một mình thôi. Mẹ lên tối hôm qua xong thì sáng nay mẹ về. Mặc mỗi áo bò, mặc mỗi áo bò ấy. Sáng trở lạnh, lúc sáng trở lạnh. Giờ khác, sáng khác. Anh bị thay hai con nhau ta. Nhưng mà cái miếng này nó có vừa không? Nhưng mà phải to cái nhỏ này. Không có motor thì mình thấy nó vẫn chạy bình thường. Mặt ngơ đi. Mặt ngơ thế. Mặt ngơ thế. Được thế. Thôi ấy bác sĩ rồi. Cũng là bác sĩ nhưng mà chỉ biết điều trị cho trẻ con thôi. Lâu thì không đúng à? Rồi cũng là bác sĩ nhưng mà chỉ biết điều trị cho trẻ con thôi đúng không? Chạy ốm bị phủ cái mặt lên đường. Cháu bùi cho nhà anh Việt này mổ nội soi xong đi chơi tiêu tít chẳng ốm đâu đấy chị nhỉ. Đúng bố nào, đúng bố lại kết cô y tá nào ở trên đấy rồi. Đâu, cho xem nào. Cho xem nào.
Ừ. Tí gặp bố ngoài, tí có phải là bố kết cô nào y tá nào ở đây rồi đúng không? Nên là lấy cớ để lên đây đúng không? Ra chọc ong để cho sưng môi để lấy cớ lên đây chơi đúng không? Ừ, đi có chuyên ngành ở cà kia lại. Giống hay nhất cả cụm ấy ra. Ừ, cả cụ. Bây giờ đang ở ngoài kìa. Bây giờ đang ngồi ngoài đợi kết quả đây. Thế sao không tranh thủ vào giường nằm nghỉ đi? Cái tranh thủ nằm tí đỡ mỏi. Đi vào đi, đấy thế thì biết người ta được gì đâu. Nằm nghỉ tí đi đỡ mỏi. Hôm qua đang lên mạng nó yếu lát mãi không được cái này đang đợi đi mạng nó khỏe lại. Hôm qua mạng di động thề vẫn thật chứ, thôi đập mặt. Ừ.